lạnh thấy em khóc. Cô đâu điều gì phải không? Chẳng cần phải bận tâm, chỉ muốn ôm em vào lòng. Nhìn về tháng năm đó, yêu em chẳng có anh đắn đo. Sao lúc này quan tâm phải cần lý do? Tại sao em cứ phải yêu hoài dù là biết sai? Ngay cả khi em vui hay buồn ai thấu? Một người từng rất thương, nay đâu đến mức lạ thương. Anh nghĩ là em nên dừng lại đi. Thôi em đừng nặng lòng anh ta, muốn phiền làm chi dối trá. Sáng cũng buồn, tối em đau đêm về lại khó. Sao em không nhìn về tương lai? Hình hài là một nhân hoa dài, so sánh sao đưa với những đóa hoa hồng lạ lơi. Người con gái chẳng cần kiêu sa, nụ cười đẹp nhất khi chiều ta thấy ở bên anh, tựa vào vai khi nhìn hoàng hôn. Nhưng hôm nay mình em yêu đuối, bốn bề đằng sau những nụ cười. Than chất do anh chẳng chịu thương em đến.